Ở cuối tập 66, sau khi bái sư học đạo, La Phong bây giờ mới chính thức được Ba Tháp nạp cho một số món đồ VIP. Đầu tiên là nhận không gian, một thứ có thể chứa được rất nhiều đồ vật bên trong đó. Tiếp theo là 289 viên mộc nha tinh có giá trị cực kỳ lớn, La Phong có thể dùng nó để tu luyện. Tiếp đến, sau mộc nha tinh, La Phong lại nhận được thêm một cái vòng tròn. Theo như mình nghĩ, món đồ này rất có thể chính là hổ đao bàn. Một món đồ ngang với Độ Thiên Toa. Tuy vậy, cả hai món đồ này đều không thể so sánh được với mảnh vỡ mà La Phong nhặt được. Mảnh vỡ đó có chất liệu vô cùng quý giá, ngay cả cường giả cấp giới chủ cũng thèm muốn. Nếu như để người khác phát hiện, rất có thể nguy hiểm tới tính mạng. Bởi vậy, không thể để ai biết được giá trị thật của nó. Và liên quan tới cách sử dụng của nó, sau này Ba Tháp sẽ chỉ cho La Phong cách sử dụng. Cuối cùng, nói xong, Ba Tháp lại dẫn La Phong tới chỗ những cái xác khi nãy. Sau đó, chỉ vào những bộ xương trên mặt đất, nàng cũng tỉ mỉ giới thiệu cho La Phong biết những người này là ai. Đầu tiên là đệ nhị chân truyền của Hồ Diên Bác, người này bị đối thủ đánh xuyên vào không gian bên trong khoang phi thuyền và lấy mạng. Tuy nhiên, khoang thuyền lại không bị tổn hại một chút nào, điều này có chút kinh người. Bởi vậy, nghe xong, La Phong chỉ biết há hốc mồm kinh ngạc. Thế nhưng sau đó, nhìn những vết tích giao chiến trên tường, La Phong mới hiểu, hóa ra những vết tích này đều là vì người đó. Còn về phần phi thuyền, nó được Hồ Diên Bác bỏ ra rất nhiều công sức và không tiếc mọi giá để làm ra nó. Nếu so về giá trị, cho dù đem cả địa cầu bán hết cũng chẳng mua được một góc. Lúc trước, La Phong giẫm phải một mảnh vỡ, đó chính là mảnh vỡ do phi thuyền rơi ra, và chất liệu làm ra nó chính là xích hỗn đồng mẫu. Chất liệu này không chỉ khó tìm mà cách chế tác của nó cũng là cực kỳ khó, không phải ai cũng biết. Cho dù là cường giả giới chủ tìm được nó, thế nhưng chưa chắc đã biết cách làm nó biến dạng. Bởi vậy, giá trị của nó là rất lớn. Cuối cùng, sau khi giải thích xong, Ba Tháp cũng liền chiếu ngoại hình của phi thuyền lên cho La Phong xem. Tuy vậy, chiếc phi thuyền này đã bị hư hỏng nghiêm trọng, bởi vậy nó vẫn chưa thể bay lên được. Điều này cũng bởi năng lượng bên trong đó đã hết sạch. Và muốn khôi phục phi thuyền cấp độ như vẫn mặc tinh này, có lẽ chỉ có Hắc Long Sơn Đế Quốc mới làm được. Tiếp theo, nói chuyện một hồi, Ba Tháp tiếp tục đưa cho La Phong thêm một vài món đồ nữa. Đầu tiên là một bộ giáp vô cùng mỹ lệ. Theo như lời của Ba Tháp, bộ giáp này có độ hữu dụng và sức chiến đấu nó còn lớn hơn trang bị Hắc Thần rất nhiều. Điều này làm La Phong có chút thích thú, sở hữu món đồ mạnh hơn trang bị Hắc Thần, con đường tiếp theo xem như đã có chút rộng mở. Và không chỉ vậy, sau trang bị Hắc Thần, La Phong còn được tặng một chiếc chiến cơ vô cùng xịn sò. Tuy nhiên, với chiếc chiến cơ này, La Phong chỉ là người có quyền hạn thứ hai mà thôi. Người có quyền hạn chính là một cô trợ lý ảo. Cô trợ lý ảo này sẽ có trách nhiệm hoàn thành toàn bộ thao tác mà La Phong cần. Kế tiếp, sau chiến cơ, Ba Tháp lại đưa thêm cho La Phong một cây ma vân đằng nhỏ. Sau đó, cô ấy liền nói với La Phong dùng máu của mình để dung hợp với nó. Và theo như lời của Ba Tháp, ma vân đằng là thực vật sinh mạng cực kỳ quý báu trong vũ trụ, được rất nhiều cường giả, đệ tử của cường giả yêu thích. Trong quá trình bồi dưỡng, ma vân đằng có thể không ngừng biến hóa. Tuy vậy, lộ trình tiến hóa của nó lại phụ thuộc vào bảo vật mà nó có thể hút vào. Ví dụ như La Phong, anh ấy cho nó hấp thụ mộc nha tinh, tương lai thậm chí nó có thể 100% trưởng thành từ cấp vũ trụ. Thậm chí, như Hồ Diên Bác, ma vân đằng của ông còn đã tới trình độ bất hủ. Đáng tiếc, trong trận chiến cuối cùng, địch nhân quá mạnh, bởi vậy ma vân đằng đã bị mất mạng. Cuối cùng, sau khi đưa tất cả mọi đồ vật cho La Phong, Ba Tháp cũng nói cho La Phong biết, mỗi lần La Phong đột phá, chủ nhân lại dính tặng cho anh ấy những bảo vật tương đương. Điều này làm La Phong có chút sung sướng. Tuy nhiên, sau khi nhận được những bảo vật này, La Phong lại nghi hoặc hỏi lại Ba Tháp, tại sao cô ấy lại chọn mình? Dường như tất cả những việc này đều là do cô ấy sắp xếp từ trước. Tuy nhiên, nghe xong, Ba Tháp chỉ cười khoái chí. Nàng nói, sau này nhất định sẽ trả lời La Phong. Cuối cùng, chỉ vào những cái xác kia, Ba Tháp liền nói La Phong thu nó lại, sau này còn có thể sử dụng. Còn cái xác trước mắt cũng là cái xác của nhị sư huynh. Ba Tháp nói với La Phong, nếu sau này có cơ hội, hãy mang nó trở về vũ trụ và chôn cất. Đến đây thì hết tập 67 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.